Chào mừng quý vị đến với buổi thảo luận hôm nay. Chúng ta đang có trong tay một số trích đoạn khá là hấp dẫn về chủ đề tu sửa và chiến thắng chính mình. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau lật mở những lớp nghĩa của nó. Mục tiêu của chúng ta thì không chỉ là tóm tắt đâu, mà là tìm ra những cái ý tưởng cốt lõi nhất về việc tự hoàn thiện bản thân. Tại sao cái chuyện này lại được nhấn mạnh nhiều đến thế nhỉ? Và làm sao để không chỉ hiểu mà còn sống được với những điều này? Có một câu mở đầu trong tài liệu này thực sự là nó khiến tôi phải dừng lại một chút để suy nghĩ. Sửa mình không phải để trở nên hoàn hảo, mà để trở nên thật. Điều này dường như nó hơi ngược lại với cái áp lực phải hoàn hảo mà nhiều người đang cảm thấy ngày nay. Vậy thì trở nên thật ở đây nghĩa là gì? Có vẻ như nó gợi ý một cái hành trình quay về bản chất của mình, thay vì cứ chạy theo một cái hình mẫu nào đó bên ngoài. Và cái hành trình trở nên thật này, theo nguồn tài liệu, nó bắt đầu bằng một thứ nghe có vẻ không hề dễ dàng. Lòng can đảm. Can đảm để làm gì? Để sửa mình. Tài liệu này phân biệt rất rõ nhé, giữa việc sửa qua loa, kiểu như là mình sơn lại bức tường bị nứt mà không xử lý cái phần móng ấy, và cái việc sửa đến tận gốc. Mà cái việc sửa tận gốc này thì lại đòi hỏi phải dám chấp nhận cả thiệt thòi này, tổn thương này, mất mát nữa cơ, khi mà mình từ bỏ những cái cũ. Nghe thì có vẻ hơi cực đoan, giống như là phải đập bỏ những thói quen cố hữu của mình vậy. À vâng, chính xác đấy ạ. Cái chữ đập bỏ này nghe mạnh, nhưng mà nó chạm đến một khái niệm rất là sâu sắc, đó là ngã chấp, tức là cái sự bám víu vào cái tôi, vào cái hình ảnh mà chúng ta tự dựng lên về chính mình. Khi mà mình sửa qua loa ấy, thì thực chất là mình đang cố gắng bảo vệ cái tôi đó, giữ gìn nó. Nhưng mà khi dám sửa đến tận gốc, nhìn thẳng vào lỗi lầm này, vào những cái điều mà chưa tốt đẹp lắm bên trong mình, thì đó là lúc là ta bắt đầu phá vỡ đi cái lớp vỏ ngã chấp cứng nhắc ấy. Cái này thì không chỉ là dũng cảm về mặt cảm xúc đâu, mà nó còn là biểu hiện của trí tuệ nữa. Trí tuệ để nhận ra rằng cái tôi đó nó không phải là bất biến. Và cái việc đối diện với sự thật, dù có khó chịu đến mấy, mới chính là con đường dẫn đến sự trưởng thành thực sự từ bên trong. Nó là một cái sự lựa chọn có ý thức của người muốn hiểu mình, hiểu đời hơn. Cái nhìn về ngã chấp này á, đúng là làm rõ hơn nhiều. Tại sao việc sửa mình nó lại cần dũng cảm đến thế? Nó không chỉ là sửa một cái hành vi bên ngoài, mà là đối mặt với chính cái hình ảnh về bản thân mình. Và có vẻ như là cái giai đoạn tuổi trẻ được xem là thời điểm vàng cho cái công cuộc đầy thách thức này. Tài liệu gọi thanh xuân là giai đoạn kim cương của sự tu sửa. Một hình ảnh rất là đẹp, nhưng mà tại sao lại là kim cương ạ? Vâng, cái hình ảnh kim cương này đúng là rất đắt giá. Nó gợi ý đến sự quý báu và cả cái tiềm năng nữa. Tuổi trẻ thì thường có 3 cái vốn quý mà càng về sau này càng khó tìm lại lắm. Đó là thân còn khỏe, trí còn nhanh, tâm còn mềm. Sức khỏe thể chất thì dồi dào này, nó cho phép mình chịu đựng được những thử thách, những va đập trong cuộc sống. Trí tuệ thì minh mẫn, sắc bén, giúp mình học hỏi nhanh hơn, phân tích, nhận định vấn đề tốt hơn. Và có lẽ quan trọng nhất là cái tâm còn mềm, tức là tâm hồn mình còn linh hoạt, chưa bị những cái định kiến nó đóng cứng lại, dễ tiếp thu cái mới và quan trọng là dễ thay đổi hơn. 3 cái yếu tố này nó tạo thành một cái lợi thế cực kỳ lớn để thực hiện những cái thay đổi sâu sắc từ bên trong. Tâm còn mềm. Cái này đặc biệt quan trọng nhỉ? Có phải vì khi mình lớn tuổi hơn thì tâm trí nó dễ trở nên cố định, thậm chí là bảo thủ hơn không? Trong tài liệu có nói một câu tôi thấy rất thấm. Sai trong tuổi trẻ không đáng sợ, chỉ sợ sai mà không chịu sửa. Cái này giống như một lời động viên ấy nhỉ? Rằng vấp ngã là chuyện bình thường, là một phần tự nhiên của quá trình học hỏi, nhất là khi còn trẻ. Cái thái độ mình đối mặt và sửa chữa sau đó mới là yếu tố quyết định. Đúng vậy ạ. Và điều này nó dẫn đến một cái ý tưởng rất là thực tế, tu trong đời thường. Cái việc mình tự soi xét lại bản thân này, học hỏi từ những sai lầm của mình, khiêm tốn lắng nghe người khác góp ý, rồi đứng dậy sau những lần vấp ngã. Tất cả những điều đó ấy, nếu mà mình thực hiện một cách có ý thức nhá, thì chính là mình đang tu sửa ngay giữa cái cuộc sống bộn bề này rồi. Không nhất thiết phải đợi đến một dịp đặc biệt nào hay là phải tìm đến một nơi thật là thanh tịnh nào cả. Cái quá trình rèn luyện này nó diễn ra liên tục trong từng cái lựa chọn nhỏ, từng cái phản ứng hàng ngày của mình. Người trẻ nào mà ý thức được điều này và thực hành nó ấy, thì thực ra là họ đang âm thầm xây dựng một cái nền tảng nội tâm vô cùng vững chắc cho tương lai rồi đó. Như vậy thì cái việc tu thân này nó không phải là một khái niệm gì đó xa vời, mà là một cái thực hành rất cụ thể. Nó diễn ra hàng ngày, và nó lại là nền tảng cho những cái thành quả lớn hơn sau này. Điều này làm tôi nhớ đến cái câu nói được trích dẫn ấy.
chiến thắng vạn quân không bằng chiến thắng chính mình. Một lời khẳng định rất mạnh mẽ về giá trị của việc làm chủ bản thân. Thậm chí, tài liệu còn đưa ra một lời cảnh báo khá là trực diện. Người không chịu học, không chịu rèn, rồi sẽ bị cuộc đời dạy bằng những bài học khắc nghiệt hơn. Nghe thì có vẻ hơi đáng sợ một chút, nhưng mà nó nhấn mạnh cái tính chủ động. Dường như hạnh phúc và thành công không phải là thứ mà mình cứ ngồi chờ nó đến, mà là kết quả của sự nỗ lực tự thân. Chính xác, đó chính là sự trưởng thành về mặt tâm lý, cái sự chuyển đổi từ thế phụ thuộc sang cái thế tự chủ. Khi mình còn nhỏ thì mình dựa vào gia đình, vào cha mẹ. Lớn lên rồi thì cuộc sống dần cho mình thấy là mọi thứ bên ngoài ấy, nào là vật chất này, địa vị này, thậm chí là cả các mối quan hệ nữa. Tất cả đều có thể thay đổi, có thể mất đi. Vậy thì cái gì mới thực sự là của mình? Là cái mà không ai có thể tước đoạt được. Thì nguồn tài liệu chỉ ra 3 thứ cốt lõi, đó là tri thức, đạo đức và sự tỉnh thức. Tri thức là để mình hiểu đúng, đạo đức là để mình sống đúng, còn sự tỉnh thức là để mình biết mình đang làm gì, đang nghĩ gì, đang cảm thấy gì, nói chung là để làm chủ được cái tâm trí của mình. 3 cái yếu tố này mới thực sự là tài sản đích thực, là cái hành trang vững chắc nhất giúp một người đi qua mọi thăng trầm của cuộc đời. Chúng không phụ thuộc vào hoàn cảnh bên ngoài. Tri thức, đạo đức và sự tỉnh thức. Một bộ ba nền tảng nghe rất là ý nghĩa. Nhưng mà làm thế nào để mình vun bồi chúng một cách cụ thể đây? Trong cuộc sống mà lúc nào cũng cảm thấy bận rộn thế này. Hình như là tài liệu cũng đề xuất một cái phương pháp thực hành cụ thể là quán lại mình mỗi ngày. Bắt đầu từ cái ý thức về thời gian, cái tài sản công bằng duy nhất mà ai cũng chỉ có 24 giờ thôi. Điều thú vị là, người khôn ngoan thì không tìm cách có thêm thời gian, mà lại tìm cách sống sâu hơn trong cái khoảng thời gian mình có. Vậy làm sao để sống sâu hơn ạ? Vâng, sống sâu hơn chính là sống có ý thức hơn, chất lượng hơn trong từng khoảnh khắc. Và cái việc quán lại mình mỗi ngày nó là một công cụ để làm điều đó. Nó thực ra khá đơn giản, chỉ là mình dành ra những cái khoảng lặng ngắn trong ngày thôi. Có thể là vài phút buổi tối trước khi đi ngủ này, hoặc là bất cứ lúc nào mình thấy yên tĩnh một chút. Để nhìn lại một cách trung thực những gì đã diễn ra trong tâm trí và hành động của mình ngày hôm đó. Tự hỏi mình những câu hỏi rất là cụ thể. Ví dụ như là những câu hỏi nào ạ? Tài liệu có gợi ý không? Chứ rất thực tế là đằng khác. Chẳng hạn như là hôm nay có cái lời nói hay hành động nào của mình có thể đã vô tình làm người khác không vui không? Hay là hôm nay mình có bị cuốn theo những cái thói quen cũ tiêu cực nào không? Ví dụ như là nóng giận này, trì hoãn này, hay phán xét người khác chẳng hạn. Những cái thứ mà nó làm cho tâm mình mệt mỏi, bất an ấy. Và một câu hỏi nữa mang tính đánh giá cái tiến trình của mình. Hôm nay mình có cảm thấy là mình đã nhích thêm được một chút nào trên con đường tự hoàn thiện này không? Dù chỉ là một cái nhận thức nhỏ thôi, hay là một nỗ lực nhỏ để làm khác đi so với hôm qua. Những câu hỏi tư vấn này nghe thì đơn giản thật, nhưng mà nó đòi hỏi sự trung thực rất cao với chính mình. Và cái việc này thì không phải là làm một lần là xong. Tài liệu nhấn mạnh đây là hành trình cả đời. Điều này vừa thực tế nhưng mà cũng có thể khiến người ta hơi nản lòng một chút. Liệu có cách nào để mình duy trì được động lực trên cái hành trình dài như vậy không? Đó là một câu hỏi rất hay đấy ạ. Có một cái nghịch lý khá là thú vị được đề cập trong tài liệu có thể giúp trả lời phần nào câu hỏi này. Đó là càng tu ta càng thấy mình còn dở. Nghe thì có vẻ hơi phản trực giác đúng không ạ? Sao càng cố gắng lại càng thấy mình tệ đi. Nhưng mà thực ra cái việc biết mình dở, tức là cái khả năng nhận ra ngày càng rõ hơn những cái thiếu sót, những cái góc khuất của bản thân mình ấy, lại chính là dấu hiệu của sự tiến bộ thực sự. Bởi vì chỉ khi mình thấy được vấn đề thì mình mới có thể sửa chữa nó. Còn cái người mà không thấy mình có gì cần phải sửa ấy, thì mới là người đang thực sự dậm chân tại chỗ, hoặc là thậm chí đang tự mãn, mà tự mãn là một cái rào cản rất lớn cho sự phát triển. Vậy nên, cái việc thấy mình còn dở ấy, thực chất lại là một tín hiệu đáng mừng, cho thấy là cái sự tỉnh thức của mình nó đang tăng lên. Ra là vậy. Hay quá. Nhận ra mình dở không phải là để nản lòng, mà là để biết mình đang đi đúng hướng rồi, đang nhìn rõ hơn rồi. Vậy thì cái đích đến cuối cùng của cái hành trình tu sửa này là gì, nếu như nó không phải là trở thành một cái hình mẫu hoàn hảo nào đó? Tài liệu nói rằng mục đích là để quay về làm chính mình. Nghe thì rất là cuốn hút, nhưng mà quay về làm chính mình một cách cụ thể là trở thành một con người như thế nào ạ? Vâng, quay về làm chính mình ở đây thì mình có thể hiểu là quay về với cái phiên bản chân thật nhất, nguyên sơ nhất của bản thân mình, là cái nơi mà không còn che lấp bởi những cái lớp vỏ của ngã chấp này, của những thói quen tiêu cực hay là những nỗi sợ hãi, những định kiến nữa. Đó là một cái trạng thái nội tâm nó trong sáng hơn này, bình an hơn, tự do hơn và có trí tuệ hơn. Trí tuệ để hiểu mình này, hiểu người khác và hiểu cuộc đời.
nó không phải là việc trở thành một người nào đó khác, mà là trở thành cái phiên bản tốt đẹp nhất, chân thật nhất của chính cái con người mà mình vốn là. Trở thành phiên bản chân thật nhất của chính mình. Điều này nó dẫn đến một cái định nghĩa lại về sức mạnh. Tôi thấy vậy. Thông thường thì chúng ta hay nghĩ người mạnh là người có thể kiểm soát, có thể chiến thắng người khác. Nhưng mà tài liệu đây lại đưa ra một cái góc nhìn khác hẳn. Người mạnh mẽ nhất không phải là người thắng thiên hạ, mà là người mỗi ngày thắng được chính mình. Cái sức mạnh đích thực nó lại nằm ở sự tự chủ. Chính xác ạ. Chiến thắng những cái cơn nóng giận bất chợt này, những cái nỗi sợ hãi vô hình này, những sự lười biếng, những cái ham muốn nhất thời của chính mình. Đó mới thực sự là cái cuộc chiến cam go nhất, và có lẽ cũng là vinh quang nhất. Cái khả năng làm chủ được cái thế giới nội tâm đôi khi rất hỗn loạn của bản thân mình mới là biểu hiện của sức mạnh bền vững. Đó là một chiến thắng mà không ai có thể tước đoạt được từ mình. Như vậy, nếu mà nhìn lại toàn bộ những cái ý tưởng này, thì hành trình tu sửa và chiến thắng chính mình đúng là một con đường đầy thử thách, nhưng mà cũng vô cùng ý nghĩa. Nó đòi hỏi lòng dũng cảm để đối mặt với sự thật này, sự kiên trì để thực hành mỗi ngày, và một cái đích đến rất rõ ràng là sự chân thật và sức mạnh nội tại. Đặc biệt quan trọng khi mình còn trẻ, nhưng mà giá trị của nó thì nó lại theo mình suốt cả cuộc đời. Vâng, đúng vậy ạ. Nó là một hành trình liên tục khám phá và hoàn thiện bản thân mình. Và khi nghĩ về cái hành trình này ấy, có một câu hỏi nó mở rộng hơn một chút mà các trích đoạn này gợi lên trong tôi. Chúng ta thường nói tu sửa là loại bỏ đi cái xấu, cái cũ. Nhưng mà nếu mình nhìn theo một cách khác thì sao? Liệu tu sửa có phải chỉ là loại bỏ không? Hay là nó còn bao hàm cả cái việc tích hợp nữa? Tức là thấu hiểu và chấp nhận tất cả các khía cạnh của bản thân mình. Kể cả những cái phần mà mình cho là dở, những cái góc tối, những cái mâu thuẫn nội tâm. Nếu như vậy thì cái việc ôm trọn cả con người mình, chứ không chỉ là cố gắng cắt gọt nó đi, thì nó sẽ dẫn chúng ta đến đâu trên cái con đường quay về làm chính mình. Ồ, một câu hỏi thật sự là sâu sắc đấy ạ. Nó mở ra một cái hướng suy tư mới về sự chấp nhận bản thân trong chính cái hành trình hoàn thiện này. Rất đáng để chúng ta cùng mang theo và tiếp tục suy ngẫm. Xin cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị cho buổi thảo luận ngày hôm nay.